Thường Sơn Triệu Tử Long là một trong số các anh hùng trong Tam Quốc diễn nghĩa. Bên cạnh những quan Vân Trường, Trương Phi, những người anh em kết nghĩa vườn đào của Lưu Bị vốn rất nổi tiếng, thì Triệu Vân là một cái tên gắn liền với những chiến tích. Danh tiếng của ông cũng được người đời ca tụng. Mọi người xem ông là một vị võ tướng có mưu lược, bất khả chiến bại. Hôm nay 4K Discovery sẽ cùng các bạn tìm hiểu về vị võ tướng rất nổi tiếng này. Triệu Vân tự Tử Long là danh tướng thời kỳ cuối nhà Đông Hán và thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Ông là công thần khai quốc của nhà Thục Hán, là một vị tướng võ nghệ dũng mãnh, có mưu lược và tận trung vì nước, được binh sĩ Thục Hán ca ngợi là hổ uy tướng quân. Ông thường được dân gian xem là nhân vật đứng thứ ba trong ngũ hổ tướng, sau Quan Vũ, Trương Phi và trên Mã Siêu, Hoàng Trung. Chiến tích nổi bật nhất của Triệu Vân là từng 2 lần xông pha cứu được ấu chúa Lưu Thiện. Là vị tướng có tài năng xuất chúng và tấm lòng tận trung, nên ông luôn được triều đình Thục Hán tin tưởng. Chức vụ của ông tuy không cao bằng 4 tướng kia, nhưng ông lại có được vinh dự mà nhiều tướng lĩnh khác không có được. Đó là được phong làm Trung Hộ Quân. Đây là chức vụ thống lĩnh cấm quân, bảo vệ nơi ở của nhà vua. Chỉ có những tướng lĩnh vô cùng được tin tưởng mới được giao trọng trách này. Nhưng cũng vì phải ở hậu phương bảo vệ hoàng đế, nên cơ hội lập công trên chiến trường của Triệu Vân cũng ít đi rất nhiều. Người đời sau đánh giá rất cao tài năng và tấm lòng trung nghĩa của ông. Triệu Vân và Quan Vũ là 2 vị võ tướng duy nhất trong thời Tam Quốc có được vinh dự được thờ cúng tại lịch Đại Đế Vương Miếu, được nhà Minh và nhà Thanh xây dựng. Trong đó có thờ 40 quan văn và 40 võ tướng được đánh giá là tài năng và tận trung nhất qua các triều đại Trung Hoa. Triệu Vân thường khoác áo bào trắng, cưỡi ngựa trắng và là cận vệ của Lưu Bị. Cuộc đời Triệu Vân đã trải qua chinh chiến gần 40 năm, lập lên nhiều chiến tích lẫy lừng, lại 2 lần cứu được ấu chúa nên được tôn xưng là Thường Thắng tướng quân. Triệu Vân sinh tại huyện Chính Định thuộc quận Thường Sơn, nay là huyện Chính Định, tỉnh Hà Bắc, phía Bắc Trung Quốc. Ông được cho là có ngoại hình hùng dũng uy phong.
mình cao 8 thước, mày rậm, mắt to, mặt rộng, má bầu, uy phong lẫm liệt. Năm đó trong quận có loạn, quan phủ kêu gọi trai trắng tổng quân. Triệu Vân tự chiêu mộ quân lính rồi đến xin gia nhập công Tôn Toản. Lúc đó Viên Thiệu đã đoạt Ký Châu của Hàn Phức năm 191, tự xưng là Ký Châu Mục. Nhiều người đến quy phục Thiệu, khiến Toản rất lo lắng. Công Tôn Toản thấy Triệu Vân không đi theo Viên Thiệu mà lại tìm đến chỗ mình, mới nói đùa rằng: nghe nói người ở Quý Châu đều đến với họ Viên, chỉ một mình ngươi đổi ý tỉnh ngộ mà bỏ lối mê đấy ư? Vân đáp rằng: thiên hạ đang loạn lạc, người tốt kẻ xấu khó phân biệt, dân chúng thống khổ, ai cũng mong theo về với bậc chính nhân, thế nên mới đến đây. Triệu Vân theo Công Tôn Toản chinh chiến, trong đó có những trận đụng độ với Viên Thiệu. Cơ duyên gặp gỡ Lưu Bị. Lưu Bị vốn là bạn học của Công Tôn Toản, xem như anh trai, lúc này đang nương nhờ Toản. Lưu Bị gặp Triệu Vân rất quý mến và kết giao. Năm 193, Công Tôn Toản giao tranh với Viên Thiệu, cử Điền Khải đi làm sứ Thanh Châu để chống Viên Thiệu và sai Lưu Bị đi giúp Điền Khải. Triệu Vân cũng được cử đi tháp tùng. Anh trai của Triệu Vân qua đời, ông cáo tử Công Tôn Toản về quê để tang. Lưu Bị nghĩ Triệu Vân sẽ không bao giờ trở lại, nắm chặt tay Vân không nỡ rời xa. Vân nói: sẽ không quên ân đức này. Năm 194, Công Tôn Toản sai Lưu Bị đi cứu Đào Khiêm. Khiêm tuổi già sức yếu, trước khi chết đã tiến cử Lưu Bị làm Tử Châu Mục. Trong những năm tiếp theo, Lưu Bị tranh chấp Tử Châu với Lã Bố và Tào Tháo. Năm 199, Công Tôn Toản bị Viên Thiệu tiêu diệt. Thiệu chiếm cứ U Châu. Năm 200, Tào Tháo đánh lấy Tử Châu. Quan Vũ tạm nương nhờ Tào Tháo. Lưu Bị và Trương Phi thua chạy mỗi người một ngả. Lưu Bị chạy đến Thanh Châu nương nhờ Viên Đàm. Đàm đưa Bị đến chỗ Viên Thiệu. Thiệu thân ra khỏi nghiệp thành 20 dặm đón Bị, đối xử rất tốt. Triệu Vân biết tin, đến nghiệp thành tìm Lưu Bị. Hai người ngủ chung một giường. Triệu Vân theo lệnh của Lưu Bị ngầm chiêu tập binh mã được vài trăm người. Viên Thiệu không hề hay biết. Ít lâu sau, Viên Thiệu và Tào Tháo đánh lớn. Lưu Bị bỏ Viên Thiệu chạy về phía nam, gặp lại được Quan Vũ và Trương Phi, cùng về Kinh Châu theo Lưu Biểu. Triệu Vân cũng đi theo. Khoảng trước năm 204, Triệu Vân theo Lưu Bị khởi binh từ Tân Giã đi đánh Tào Tháo qua Nam Dương và Bắc Vọng, Trường Sơn tức núi Phương Thành. Sau đó đến huyện Diệp ở phía nam Hứa Xương. Tướng Tào trấn thủ huyện Diệp là Hạ Hầu Đôn, Vu Cấm và Lý Điền. Lưu Bị đánh huyện Diệp không nổi phải rút lui. Hạ Hầu Đôn mang quân truy kích. Lưu Bị đặt phục binh ở Gò Bắc Vọng. Triệu Vân tham chiến cùng Lưu Bị đánh bại Hạ Hầu Đôn và Vu Cấm, bắt sống tướng của Hạ Hầu Đôn là Hạ Hầu Lan. Hạ Hầu Đôn phải lui binh, còn Lưu Bị cũng không truy kích tiếp mà rút về Tân Giã. Năm 208,
Tào Tháo mang quân đánh chiếm Kinh Châu. Lưu Bị giao tranh với quân Tào Tháo ở Tương Dương, Trường Bản bị thua, bỏ chạy về phía Nam. Quân dân Lưu Bị chạy tan tác. Trong lúc đó Triệu Vân cầm cánh quân hộ tống gia quyến của Lưu Bị. Ông bèn lệnh cho những người còn lại rút về Nam theo Lưu Bị, còn một mình tự xông pha trận địa để tìm gia quyến của Lưu Bị. Em họ Tào Tháo là Tào Thuần thống lĩnh quân Hồ Báo Kỵ truy kích Lưu Bị ở Trường Bản, bắt được gia quyến Lưu Bị, trong đó có 2 phu nhân. 2 con gái của Lưu Bị cũng bị Tào Thuần và Hồ Báo Kỵ bắt, trong đó có Cam phu nhân. Nhưng ngay sau đó, trong quá trình quân Tào áp giải chưa về tới chạy, thì Triệu Vân đột kích vòng vây tới giải cứu. Cam phu nhân và A Đầu, con trai của Lưu Bị, được Triệu Vân cứu thoát ra ngoài. Trong lúc hoảng loạn, nhiều người nói rằng Vân đã bỏ chạy sang hàng Tào, nhưng Lưu Bị nói Triệu Vân sẽ không bao giờ phản bội. Khi Triệu Vân đem con trai của Lưu Bị đến, Bị vô cùng cảm kích, còn những người nghĩ sai về ông thì vô cùng xấu hổ. Triệu Vân uy dũng vô song, ôm theo A Đầu, một mình một ngựa một thương, liều mình xông pha trong đám quân Tào Tháo, dễ dàng đâm chết nhiều tướng của Tào. Triệu Vân được phong làm nha môn tướng quân. Ông cùng các tướng của Lưu Bị tham gia liên minh với Tôn Quyền chống Tào Tháo, đánh bại Tào Tháo ở trận Xích Bích. Sau đó đánh chiếm các quận phía Nam Kinh Châu. Ông được giao giữ chức Thái Thú quận Quế Dương, thay hàng tướng Triệu Phạm. Triệu Phạm có người chị dâu họ Phàn ở Quá 3 năm rất xinh đẹp, muốn gả cho Triệu Vân, nhưng ông không đồng ý. Sau này Triệu Phạm bỏ trốn, Triệu Vân không bị liên lụy vì việc đó. Năm 213, Lưu Bị mang quân đi đánh Ích Châu. Tôn phu nhân vợ mới của Lưu Bị là em gái Tôn Quyền, thường tự ý dắt lính tráng theo hầu diễu võ dương oai, phạm vào pháp luật. Lưu Bị tin cậy Triệu Vân, bèn giao cho ông giữ chức tư mã ở Kinh Châu, quản lý việc trong cung. Tôn Quyền nghe tin Lưu Bị đi vắng, bèn phái một đội thuyền đến Kinh Châu đón em gái về. Tôn phu nhân muốn mang theo con của Lưu Bị là Lưu Thiện, lúc đó mới 7 tuổi, về theo. Triệu Vân nghe tin, vội cùng Trương Phi mang quân ra chặn ở sông, khuyên Tôn phu nhân ở lại, nhưng Tôn phu nhân không nghe. 2 tướng đành để Tôn phu nhân đi, nhưng buộc phu nhân phải để lại Lưu Thiện. Năm 214, Lưu Bị trở mặt đánh Lưu Chương. Việc chiếm Ích Châu gặp khó khăn, Lưu Bị phải qua về Ải Hà Manh. Triệu Vân được lệnh cùng Trương Phi, Gia Cát Lượng mang quân vào Tây Xuyên trợ chiến. Ông cùng Gia Cát Lượng và Trương Phi đánh về phía Tây, bình định các huyện. Khi đến Giang Châu, Triệu Vân từ Mân Giang tiến về Giang Dương, rồi vào hội binh với Gia Cát Lượng ở Thành Đô. Sau khi chiếm được Giang Châu, Trương Phi cùng Gia Cát Lượng đi theo đường phía Bắc, còn Triệu Vân cầm cánh quân đi theo đường phía Nam, cùng hội ở Lạc Thành. Ông theo đường phía Tây Nam xuống chiếm Giang Dương, tiến vào quận Kiện Vi, rồi lên phía Bắc qua Nội Giang, Tư Trung, Giản Dương. Sau đó Triệu Vân hội binh với Trương Phi và Gia Cát Lượng, cùng giúp Lưu Bị đánh hạ Lạc Thành. Lưu Chương đầu hàng, Lưu Bị giành được Tây Xuyên. Triệu Vân được phong làm Dực Quân tướng quân. Nhiều người kiến nghị chia nhà cửa ruộng vườn ở Thành Đô làm phần thưởng cho các tướng. Triệu Vân phản đối. Ông nói: xưa kia hoắc khứ bệnh diệt hung nô mà nhà cửa không có, này quốc tặc không như hung nô. Chúng ta không nên tham sự yên ổn, đợi khi bình định được thiên hạ, chúng ta ai nấy trở về trồng dâu cấy lúa trên đất của mình. Thế mới phải. Trăm họ Ích Châu vừa phải trải qua loạn lạc, ruộng vườn nên trả cho họ cày cấy làm ăn. Như thế chúng ta mới làm họ yên lòng và mới trưng dụng được sức người sức của họ. Lưu Bị nghe theo, nhờ vậy Ích Châu được ổn định dưới chính quyền mới.
Năm 219, Lưu Bị mang quân đi đánh Hán Trung mà Tào Tháo vừa chiếm được của Trương Lỗ. Trong trận này Hoàng Trung đánh bại và giết chết tướng Tào là Hạ Hầu Uyên. Tào Tháo khởi khoảng 20 vạn quân sang Đông Xuyên, vận theo rất nhiều lương thảo dưới chân núi Bắc Sơn. Hoàng Trung cho rằng có thể đánh cướp lấy lương thực của Tào Tháo, bèn mang quân ra đánh. Quá thời gian quy ước với nhau mà chưa thấy Hoàng Trung trở về, Triệu Vân bèn mang vài chục kỵ binh đi thám thính. Đúng lúc chạm trán với quân Tào cứu được Hoàng Trung, Tào Tháo ở Dương Bình biết tin, liền xuất đại quân ra vây hãm. Gặp quân Tào Tháo đông đảo nhưng Triệu Vân không sợ hãi mà xông ra trước trận, cùng với kỵ binh phá vỡ vòng vây. Quân Tào khiếp sợ không dám lại gần. Triệu Vân vừa đánh vừa lui. Quân Tào thấy Triệu Vân ít người, ào ào đuổi theo. Triệu Vân cố sức đánh tan nhiều đợt truy kích của quân Tào. Ngoảnh lại thấy bộ tướng Trương Tứ vẫn còn mắc trong vòng vây, lại đánh vào trong hàng ngũ quân Tào, cứu được Trương Tứ cùng thoát trở về trại. Trong trại quân Thục, Miêu Dương trưởng là Trương Ký thấy quân Tào đến đánh trại, đề nghị đóng chặt cổng trại để cố thủ, nhưng Triệu Vân không nghe theo mà dùng không trại kế. Ông đề nghị mở toang cổng trại, lệnh cho quân sĩ im hơi lặng tiếng. Tào Tháo đuổi đến nơi, thấy trại quân Thục không cờ không trống, nghi là có phục binh nên dục dịch rút về. Quân Tào vừa quay lưng, Triệu Vân lập tức truyền lệnh. Quân Thục nhất loạt bắn tên ra, còn Triệu Vân hạ lệnh thúc trống, thổi tù và ầm ĩ. Quân Tào sợ bị đuổi giết, vội xô nhau chạy một mạch tới bờ sông Hán Thủy, dẫm đạp lên nhau, bị rơi xuống sông chết khá nhiều. Hôm sau Lưu Bị đến tận nơi, hết lời khen ngợi ông là một thân toàn đảm. Từ đó trong quân còn gọi ông là Hổ Uy tướng quân. Tôn Quyền tập kích Kinh Châu, Quan Vũ bị bắt và bị sát hại. Lưu Bị giận dữ khởi đại quân đi báo thù. Triệu Vân khuyên Lưu Bị: giặc trước là Tào Tháo chứ không phải là Tôn Quyền. Hơn nữa nếu diệt được Tào Tháo, Tôn Quyền ắt phải thần phục. Hiện nay tuy Tào Tháo đã chết, nhưng con là Tào Phi lại cướp ngôi nhà Hán. Chúng ta hãy thuận theo lòng dân, hãy chiếm lấy Quan Trung, giữ chặt lấy vùng Thượng Du, Vị Thủy, Hoàng Hà mà thảo phạt nghịch tặc. Như vậy các nghệ sĩ ở Quan Đông sẽ kéo nhau đến tiếp Vương Sư. Nay ta gạt Ngụy sang một bên để đánh Ngô, chỉ sợ vừa mới đánh nhau đã không sao rút ra nổi. Lưu Bị không nghe theo, thân chinh khởi binh đánh Ngô để Triệu Vân ở lại giữ Hán Trung. Năm 222, Lưu Bị đại bại ở Hào Đình. Triệu Vân mang quân đến Vĩnh An tiếp ứng đón rước, quân Ngô lui về. Các bạn thân mến, các bạn vừa xem xong phần 1 về Thường Sơn Triệu Tử Long. Hy vọng các bạn cảm thấy hài lòng về những trải nghiệm vừa rồi. Mời các bạn theo dõi tiếp phần 2 sẽ được lên sóng trong thời gian tới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.